Mì ăn liền Collagen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị, chương trình sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Và đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng, chúng ta sẽ có cơ hội được trải qua những cung bậc cảm xúc từ vui cho đến buồn, từ giận dữ cho đến tan chảy chỉ bằng việc thưởng thức thanh âm của giọng nói. Và Ủa sao anh ở đây? Sam, anh nhớ là anh nhốt em trong kia. Anh nhớ là anh thấy em trong kia rồi mà sao lại xuất hiện ở đây? Thì đúng rồi, tự nhiên mọi người kêu em ở trong kia rồi hả? Test thử cái giọng là nói là cái máy quay là lấy em từ trong kia. Em đứng em nói quá trời nói, không thấy cái máy quay nào, chỉ thấy một màn hình tối thui. Thiệt tình. Mà em nghĩ đâu đó tự nhiên anh ra đây trước là sao? Thiệt tình, cố tình kêu con bé ở trong đó luôn rồi mà mấy người kia không có chịu giữ lại giùm. Là sao? Không em à, chẳng qua là bởi vì anh muốn thử lại cái công việc của một người dẫn chương trình trong chương trình Thanh Âm Quyền Năng này như thế nào mà thôi. Nhưng mà nếu như bây giờ mà anh nói bằng cái giọng của mình bình thường thì nó quá là tầm thường. Anh muốn cái gì đó nó khác thường, nó phải phi thường. Không nói dị thường luôn á anh. Nếu như mà anh nói trên cái giọng của em. Không, để anh làm giống em lắm á nha. Khớp không anh? Thiệt khớp nha. Khớp không các bạn khán giả? Khớp. Không phải khớp đường tiếng mà còn giống đường hình nữa. Có phải là em thường hay là chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Đó, xong rồi nhảy nè. Mà nhảy cái kiểu mà dịu á, chưa còn phải đá cái giò nữa đó. Có nữa. Anh nhớ tới từng chi tiết đó của em hả? Anh ngồi anh coi em biết bao nhiêu số rồi Sam. Cho nên anh phải nắm được những cái đó của em chứ. Dạ vâng. Nhưng mà biết tại sao mà anh muốn thử nghiệm điều đó không? Tại sao anh? Một phần anh cũng muốn cho khán giả thấy rằng nếu như một cái giọng đẹp ha thì có thể là làm thay đổi cả cái nhìn của người ta nữa. Thấy cái quyền năng của thanh âm ghê chưa? Quyền năng của thanh âm. Đó. Thôi bây giờ dầu sao thì em cũng đã xuất hiện rồi. Anh mà cố đứng đây nó thì kỳ. Kỳ lắm chứ em. Dạ em cũng đợi nãy giờ. Đàn anh mà ai chơi vậy đúng không? Dạ đúng rồi. Thôi anh mời em xuống với khán giả ngồi đi. Không, em mời anh xuống hết. Vị trí giám khảo của mình nè. Đá cái giò duyên dáng hết sức. Dễ thương quá à. Thưa quý vị, và đó chính là giám khảo đại nghĩa, giám khảo xuyên suốt của chương trình chúng ta. Và bây giờ thì hãy cùng gặp gỡ với giám khảo chuyên môn. Một tràng pháo tay dành cho giám khảo Đạt Phi. Một tràng pháo tay dành cho giám khảo Đạt Phi. Anh vậy có order cái gì không? Anh không có gọi gì hết trơn. Dạ, nhà hàng Thanh Âm Quyền Năng của chúng tôi xin chào quý khán giả và ban giám khảo ạ. Anh biết rồi. Chắc có lẽ là bữa nay anh Đạt Phi lo cho các thí sinh của chúng ta sẽ bị khan tiếng, cho nên là anh phục vụ những cái món mà giúp cho thanh cổ mát họng vậy đó. Dạ, ví dụ như là muối hột nè, chanh nè. Thiệt, đó là những cái món mà trong phòng thu thường có với đúng Minh rồi. Phi. Nhưng mà ở đây đặc biệt chúng ta chỉ phục vụ 2 món thôi. Dạ. Đó là món lòng tiếng và món tiếng lòng. Lòng tiếng là do các bạn đăng ký thi tất cả những diễn viên của chúng ta. Còn món thứ hai là tiếng lòng của ban giám khảo. 2 món ngày hôm nay. Cho em xin lại món lòng tiếng và tiếng lòng em giữ ở đây. Ở những vòng trước á, thì em thấy là anh á, là đỡ khắt khe hơn là anh Đại Nghĩa nha. Ủa vậy hóa ra anh là người đóng vai ác trong cái ban giám khảo này sao? Cái đó là anh Đại Nghĩa ảnh truyền cái kinh nghiệm. Thì họ sẽ có một cái kiến thức, một cái hành trang để họ bước vào cái công việc mới của mình. Dạ, những lời khuyên của ban giám khảo trong chương trình thì em nghĩ là cũng sẽ giống như là những cái kho báu dành cho các bạn để các bạn sẽ có thể vững bước trên con đường mà mình lựa chọn. Cảm ơn anh Đạt Phi ạ, và em xin mời anh về vị trí. Còn bây giờ, ban giám khảo tiếp theo
xuất hiện một cái là chói lóa luôn. Tại sao tự nhiên nhắc tới giám khảo tiếp theo mà dẹo dữ vậy? Nam thần anh ơi. Ở đây anh là nam thần rồi, còn ai nam thần nữa? Còn ai nam thần nữa? Hay ý em muốn nói anh là nam thần mà là thần kinh? Không, em đâu có ý đó, nhưng mà ảnh đúng gu. Gu của em. Một tràng pháo tay dành cho giám khảo Hứa Vĩ Văn. Hello Sam. Chào cả nhà. Chào anh Đại Nghĩa, chào anh Đàm Phi. Anh Hứa Vĩ Văn ơi, ngày hôm nay mình đến với chương trình là cũng giữ vai trò là ban giám khảo á. Không biết là cảm xúc của anh đang như thế nào? Vĩ Văn cảm thấy rất là vui, bởi vì đến đây thì ngoài cái chuyên môn của anh Đàm Phi ra, cũng như là cái khả năng của anh Đại Nghĩa, thì Văn muốn chia sẻ cũng như là trao đổi với các bạn. Hay quá. Trời đất ơi, sao nó mê cái gì mà mê ra mặt vậy? Tém lại giùm anh xíu được không Sam? Dạ không, tại vì kiểu Hình như anh và em chưa hợp tác đóng phim với dạ nhau. đúng rồi, em chỉ mê anh qua phim ảnh thôi. Và hy vọng là ngày hôm nay anh sẽ mang đến những lời khuyên rất là bổ ích cho các bạn thí sinh. Và cũng mong rằng là chúng ta sẽ có cơ hội được tìm hiểu nhau hơn. Xin mời anh vào vị trí của mình. Rồi, cảm ơn em. Tự luôn á. Cảm thấy tự ái quá. Cái thời gian mà Sam nó giao lưu với Hứa Vĩ Văn á là đủ hết một tập luôn đó. Không có đâu anh, mấy câu à, em cũng ngại em tém Thì nhiều lắm đương nhiên rồi em đó. nói có mấy câu thôi mà em dẹo hết 1 tiếng. Dạ thôi em sẽ không, dạo này em sẽ tập trung vào cái công việc chuyên môn của mình. Lát nữa mình nói chuyện sau nha. Dạ vâng ạ. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ với hai đội trưởng của ngày hôm nay. Đầu tiên, đội trưởng số 1 qua giọng nói của bạn ấy. Xin chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Stone FM Official Việt Nam Top 40 Countdown, được phát từ 4 giờ đến 6 giờ tất cả các ngày thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần. Và tôi là MC cũng như là ca sĩ của chương trình. Các bạn có đoán được tôi là ai không? Nếu như cái bạn này đúng thật là làm ở radio thì anh nghi là anh đã từng gặp bạn này rồi. Không biết có phải bạn này tên là Kim Liên không ta? Trời, không phải là nên. Có khi nào là bạn đó tên là Linh Trang không? Linh Trang à? Linh Trang? Dạ, sao ạ? À vậy đúng là Linh Vậy Trang là rồi đúng hả? rồi, vậy là một tràng pháo tay để chào đón đội trưởng Linh Trang của chúng ta ạ. Chán ngợp quá, thích quá. Trang chào sao? Thấy thương Dạ. quá. Đây nè, đây là nam thần của em là Sam, rất là hiền và ngây thơ. Nó quay qua ủa tại sao gọi là Linh Trang? Là Lan Trinh đó em. Sao Linh Trang? Là Lan Trinh đó em. Cũng dễ hiểu mà đúng không anh? Dạ em xin chào ban giám khảo ạ. Xin chào tất cả quý khán giả. Hôm nay thì cô Lan Trinh được làm người chơi, cảm thấy hết sức là rung. Đội Em không hề thấy một miếng nào rung của em luôn á Trinh. Em chưa diễn được cái nét rung ha anh? Chưa nha, em rất sợ. Chứ chưa thấy nét rung. Sang lên sang. Sang. Dạ thưa tất cả quý vị khán giả, khi mà em nhận được lời mời, em nghĩ đây là chuyên môn của mình. Nhưng khi làm việc với các bạn trong đội xong, em mới thấy mình cũng không chuyên cho lắm. Nên em hy vọng là ngày hôm nay em sẽ học hỏi được thật là nhiều. Cảm ơn ạ. Cảm ơn cô Lan Trinh. Nào và bây giờ là bạn lựa chọn đội màu hồng hay là đội màu xanh? Hồng chứ, Trinh dạo này nữ tính dữ lắm. Ủa sao vậy sao? Tự nhiên thấy nó đàn ông hẳn. Xin mời Trinh về với đội màu hồng của mình. Còn bây giờ sẽ là vị đội trưởng thứ hai tìm hiểu bạn ấy qua giọng nói trước nha. Xin mời. Nezuko, anh nhất định sẽ giúp em trở lại thành người. Rồng trắng mắt xanh ba đầu tấn công. Một tràng pháo tay để chúng ta chào đón vị đội trưởng thứ hai. Xin chào Ngọc Quý. Chúng ta có thể giới thiệu về bản thân mình cho tất cả mọi người được biết nha. Mình là diễn viên lồng tiếng Ngọc Quý. Mình làm nghề cũng được 12 năm rồi. Quý ơi, hồi nãy cái đoạn vừa rồi là mình lồng tiếng cho nhân vật nào vậy ta? Cái đầu tiên là nhân vật Tanjiro trong phim Thanh Gươm Diệt Quỷ, rất là nổi tiếng ở Nhật Bản vào cái năm vừa rồi. Cái thứ hai là rồng trắng mắt xanh ba đầu tấn công, là giọng của Kaiba trong vua trò chơi Yu-Gi-Oh. Nhưng mà có phải là bạn là người lồng tiếng cho các nhân vật này Đúng rồi, không? đúng rồi.
vậy hả? Vậy Quý ơi, ngày hôm nay mình đến đây mình cũng có khá mười mấy năm kinh nghiệm. Dạ. Và đối thủ của chúng ta bên kia, bạn đánh giá như thế nào? Rồi. Dạ, tất nhiên là về cái độ hoạt náo hay là thì không thể là bằng Nhưng về chuyên môn. về chuyên môn thì cũng ngang nhau thôi. Biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Rồi xin mời bạn hãy cùng về với đội màu xanh của mình. Còn bây giờ sẽ là 4 người chơi của chương trình ngày hôm nay. Xin mời quý vị hãy cùng xem sơ yếu lý lịch của các bạn ấy nha. Ở đội Miko Lan Trinh chúng ta có bạn Gia Huy và bạn Đỗ Văn Nhiệm. Và đội của Ngọc Quý sẽ có Kiwi Kim Quý và bạn Âu Quang. Ở đây mình thấy có giọng nam cao trữ tình, nam cao kịch tính, nữ cao màu sắc là mình hình dung ra được đó. Còn cuối cùng bạn Âu Quang giọng hên xui là sao? Hên xui là sao em cũng chưa hiểu hình dung ra nữa. Nhiệm vụ của hai đội trưởng chúng ta là phải tìm được, phán đoán được đồng đội của mình đang ở ô số mấy trong 4 ô ở trên sân khấu này. Đầu tiên hãy cùng lắng nghe giọng ở ô số 1, xin mời. Xin chào đội trưởng. Có một bạn nữ thôi. Rồi em thấy đây giọng này giọng nữ rồi, rất là rõ ràng. Đội trưởng ơi, hôm nay muội muội có đem theo 1 ký khoai lang. Vì yêu mến đội trưởng, muội muội có chừa cho 1 củ. Tí quay xong liên hệ muội muội để muội ăn luôn, chứ có 1 củ lấy nó kỳ. Cảm ơn. Đội của bạn Ngọc Quý đây. Có vẻ là cũng phán đoán được rồi. Và ô số 2. Số gì đây, số gì đây, cờ ra con mấy, con số gì đây. Sáng trăng trải chiếu đôi hàng, bên chàng đọc sách, bên nàng quay tơ. Quay tơ phải giữ mối tơ, em 107 mối, em biết vào tay ai. Con số 2, con số 2 rồi, cờ ra con mấy, con số gì đây. Em nghi hên xui quá. Bạn này là bạn Âu Quang luôn đó. Dạ em Tại nghi sao á. đọc lô tô mà em? Lô tô Đúng giống rồi. như mình chơi lô tô lúc hên lúc xui vậy đó. Cho nên là chắc chắn cái bạn ô số 2 này là bạn Âu Quang. Xui là lô tô. Rồi em cũng nghĩ như vậy. Ô số 3. Đạo lý mà con người các ngươi gọi Trời ơi, giọng hay á. dưới không xứng đáng được tồn tại. Xong chưa ạ? Nghe tiếp đi mình đoán luôn. Số 4. Nếu đội trưởng không chọn được mình á thì phải làm sao hả Nobita? Cậu yên tâm, đội trưởng của mình giỏi lắm, chắc chắn sẽ chọn được mình mà. Đội trưởng ơi, cố lên. Nam cao nè, mà không biết nam nào. Nam này chắc nam kịch tính nè, chứ giọng nam này đâu phải giọng nam trữ tình đâu. Dạ, cũng có thể là như vậy. Và hai đội trưởng của chúng ta phán đoán như thế nào? Chính thì nghe là biết được đâu là đội mình liền rồi. Số mấy và số mấy? Bạn số 3 là bạn Đỗ Văn Nhiệm, còn bạn Gia Huy là bạn số 4. Còn bạn Ngọc Quý? Dạ, cái bạn đầu tiên thì chắc chắn là bạn Kim Quý rồi. Bạn này không thể nào nói giọng đàn ông được. Còn cái bạn thứ hai là bạn Âu Quang. Giọng hên xui là giống như anh Nghĩa hồi nãy có nói là đọc lô tô thì nó hên xui. Vậy là chúng ta đã có phán đoán riêng ha. Hãy xem Dạ. phán đoán của đội trưởng nào là chính xác nha. Hãy cùng gặp gỡ người chơi ở ô số 1. Yeah. Hello Quý. Giới thiệu về bản thân mình cho ban giám khảo cũng như mọi người được biết nha Quý nha. Dạ em chào chị Sam. Em xin được kính chào ban giám khảo. Em là Kiwi Kim Quý. Hôm nay là lần đầu tiên mà em tham gia một game show mà em cảm thấy hồi hộp nhất từ trước đến giờ luôn. Bởi vì thực sự là em chưa hề có kinh nghiệm gì về lồng tiếng hết. Nhưng mà hôm nay là em tới đây có niềm tin với đội trưởng. Em phải tin anh. Quý tin anh. Anh không tin anh rồi đó. Dạ. Đội trưởng ơi, làm sao mình làm đồng đội mình lung lay niềm tin quá vậy? Xin mời bạn về vị trí đội trưởng của mình nha. Đúng ha, đúng ha. Hãy cùng gặp gỡ ô số 2 nào. Xin mời người chơi ô số 2. Xin chào chị Sam. Chào bạn. Xin chào tất cả quý vị khán giả. Em xin chào anh Đại Nghĩa, anh Hứa chị Văn, con chào chú Đạt Phi.
cái công việc chính của em á là một nghệ sĩ lô tô chuyên nghiệp. Nhưng mà em rất là thần tượng các giọng nói hay. Thì ngày hôm nay em có mặt tại đây thì em muốn xem là khả năng của mình có thích hợp với nghề lồng tiếng hay không, hay đơn giản là em sẽ có một cái giọng nói hay là một cái cách nói chuyện nào đó có thể là thu hút và gây ấn tượng được cho người đối diện hay không. Đó là mục đích của em thôi. Hôm nay là chúng ta như tờ giấy trắng đó, đến đây là để trải nghiệm. Dạ không ạ, tờ giấy của nhóm em sẽ là giấy màu vàng. Tờ giấy màu vàng, xin mời tờ giấy màu vàng về vị trí đội của mình ạ. Chúng ta hãy cùng gặp gỡ người chơi ô số 3 nào. Yeah. Em chào chị Sam, em chào ba vị ban giám khảo và hai đội trưởng, hai đội chơi cũng như là các bạn đội chơi bên kia và các bạn khán giả. Diệm ơi, mình giới thiệu nhiều hơn về bản thân mình đi nè. Dạ, hiện tại bây giờ thì em đang làm, vừa mới học xong và đang làm một voice talent tự do. Với lại em cũng chưa có đi học ở đâu hết, cho nên là muốn thử sức với chương trình này để giúp cho đội chị Cô Lan Trinh thắng. Hy vọng rằng ngày hôm nay là em sẽ giúp được cho đội trưởng của mình nha. Xin mời em về với đội trưởng. Vậy thì còn chần chừ gì nữa, chúng ta hãy cùng gặp gỡ người chơi ô số 4. Xin mời. Gia Huy, Gia Huy, Gia Huy, Gia Huy. Lời đầu tiên em xin phép được chào ba vị ban giám khảo ở đây, cũng như là hai đội trưởng, chị Sam, cũng như tất cả các bạn khán giả đang theo dõi chương trình ạ. Em tên là Gia Huy và em đang là MC tự do cũng như là một voice talent. Mình theo công việc này bao lâu rồi Huy? Em theo công việc MC từ năm 2016 và gần đây thì em cũng có đang theo học lồng tiếng. Cảm ơn bạn nha, mời bạn về với lại đội của mình nha. Chúc bạn ngày hôm nay may mắn. Ngày hôm nay hai đội của chúng ta đều đoán đúng. Không đội nào có quyền ưu Không có tiên đội cả. nào có quyền ưu tiên hết. Ủa gì kỳ vậy? Quyền đó sẽ ở lại với Sam. Còn bây giờ nhiệm vụ của hai đội trưởng là phải đặt tên đội. Trước khi bước vào vòng 1, hai đội chơi đã tiến hành đặt tên đội. Đội Miko Lan Trinh sẽ thi đấu với tên gọi Bà Khía. Đội Ngọc Quý lấy tên là Bá Quy. Ngay bây giờ, hãy cùng bước vào vòng 1 của Thanh Năm Quyền Năng. Cả hai đội sẽ bước vào vòng 1 với luật chơi như sau. Có 3 lượt thi, mỗi lượt gồm một thành viên của hai đội. Trên bàn của mỗi đội sẽ có 2 nút bấm. Nút màu xanh quy định đoạn thoại, nút màu hồng quy định cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Thành viên mỗi đội sẽ lần lượt bấm từng nút để chọn ngẫu nhiên một đoạn thoại và một cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Nhiệm vụ của người chơi là thể hiện đoạn thoại với cảm xúc hoặc hoàn cảnh mà mình chọn được. Lưu ý ở lượt thứ 3, người chơi chỉ có 30 giây để thực hiện thử thách. Sau 15 giây, chữ trên màn hình sẽ mờ dần và biến mất. Vì vậy, ngoài việc thực hiện đoạn thoại, người chơi còn phải ghi nhớ đoạn thoại này. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của giám khảo. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với vòng 1 của Thanh Năm Quyền Năng. Và giải thưởng ở trong vòng này sẽ là 3 triệu đồng. Các bạn tự cử ra thành viên thi ở lượt đầu tiên. Các bạn lựa chọn ai ạ? Gia Huy sẽ là người đại diện cho đội hồng để thi đầu tiên ạ. Gia Huy. Anh Quang. Em sẽ là một chiến sĩ hiên ngang. Huy và Quang. Nhưng mà hai bạn ai sẽ thi trước, có ai xung phong không? Quang. Em nhường anh ạ. Ngang đi em. Hiên Em có ngang. nghe câu kính lão đắc thọ không? Em kính anh. Ok. Xin mời bạn nhấn nút. À, trong rượu có độc. Nào, nút màu hồng xin mời bạn. Cười điên dại. Xin mời bạn hãy về vị trí này ạ. Dễ mà, cố lên. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Chú ý nha em, theo cái đoạn thoại này là lúc cuối cùng là cái nhân vật này chết đó.
Thời gian đã hết. Hả? Bà đã Chơi sẵn nào. sàng chưa ạ? Dạ rồi. 3, 2, 1, bắt đầu. Trong rượu có độc. Thì ra cô gọi tôi tới đây là để hãm hại tôi sao? Điều mà cô không lường trước được là tôi đã đưa toàn bộ chứng cứ cho thanh tra sở về việc tham ô của cô rồi. Cuộc nói chuyện ngày hôm nay cũng đã được tôi ghi âm và gửi đi. Đáng lẽ tôi lên làm này. Ôi máu. Tôi nên làm điều này sớm hơn. Vì quá ngu ngốc mà cùng cô làm quá nhiều tội phạm. Kết cục như hôm nay cô như là nghiệp chướng vậy chị. Cô nên nhớ luật nhân quả không chừa một. Chết. Chị ơi, Ok lắm, em làm rất là tốt. chị kêu là cô Quang về đi. Nãy giờ ai nhập em á. Rồi, chứ em làm rất là tốt mà Quang. Rồi, cảm ơn em, hãy về vị trí của mình và chờ đợi phần nhận xét của ban giám khảo nha. Còn bây giờ sẽ là lượt thi của Huy. Dạ Huy, dạ Huy. Ok, bấm màu xanh trước đúng không ạ? Nút màu xanh, xin mời bạn. Em có sợ cái giọng kiểu gì không? À em không à. Thử nha, mình chơi hết nha. Trời Rồi. ơi, một cái muốn sập cái bàn luôn á. Cái gì vậy ta? Đang đọc cái đề. Sư phụ, người đừng niệm chú nữa. À, chắc là nhân vật Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không. Và Đáng bây giờ vậy. sẽ là nút màu hồng, xin mời bạn. Nhẹ thôi. Tôn Ngộ Không tức giận là khóc. Xin mời bạn. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn. Bắt đầu. Thời gian đã hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Sư phụ, người đừng niệm chú nữa. Người dừng lại đi. Sư phụ, sư phụ chết oan con rồi. Bạch Cung Tinh là con yêu ma quỷ quái, nó biên họa để hại sư phụ đó. Sư phụ, người tin con đi. Con không giết người, con chỉ trừ yêu diệt quái. Thành tâm phò tá sư phụ đến Tây Thiên Thỉnh Kinh. Sư phụ thực sự muốn đuổi con. Được rồi, con sẽ về. Nổi da gà hết rồi nè. Cảm ơn bạn. Ngay tại ngang sức. Và bây giờ là phần nhận xét của ban giám khảo ạ. Xin mời anh Hứa Thị Văn. Anh thấy cái phần của Âu Quang á, là cái đoạn này là cười điên dại, có nghĩa là cái nhân vật này đang rất là điên loạn lên, làm những cái điều mà không kiểm soát được. Thì anh thấy cái sự không kiểm soát nó chưa có bộc lộ ra. Chỗ cười á thì thấy cái nụ cười điên dại thì có. Lúc mà thuốc độc đã ngấm vô rồi thì nó cũng không phải là bình tĩnh để mà nó nói rõ ràng như vậy. Không phải ai cũng bật cười thành tiếng, thành tràng dài được giống như hồi nãy Quang làm đâu. Có được cái giọng cười này thì nó là một trong những cái lợi thế để em vượt qua cái bài thi này. Chỉ có điều là mình phải chọn cái chỗ nào để mình cười cho nó đắt nhất. Cuối cùng trước khi chết, em có thể em cười thêm một tràng cười nữa, rồi xong trong cái tiếng cười đó em nấc lên và tắt thở. Thì cái đoạn thoại của em nó sẽ hấp dẫn vô cùng. Nhưng mà dầu sao thì em cũng đã làm được một nét cười điên dại trong cái đoạn thoại đó, nó đúng với cái đề bài mà chương trình đưa ra.
Riêng phần của Gia Huy á, thì thứ nhất là em thiếu một cái chi tiết quan trọng là khi bị niệm chú thì Tôn Ngộ Không sẽ bị rất là nhức đầu, mà vừa bị đau về thể xác mà còn vừa bị đau về tâm hồn nữa. Đâm ra khi mà nếu em lòng cái đoạn này á, thì em phải làm cho mình cảm thấy mệt mỏi hơn chút xíu nữa, và nó cảm thấy một cái sự oan ức bên trong nữa, thì nó sẽ đẩy lên cao trào. Tức giận, nó có nhiều cái cung bậc của tức giận lắm. Hồi nãy em thoại nguyên một cái đoạn rất là nhiều câu mà chỉ một cái tông trên cao như thế này thì thứ nhất là em mệt, em dễ bị khan tiếng lắm. Thứ hai là khán giả nghe một chút, khán giả cũng rất là mệt cái lỗ tai. Và cái thứ ba là mình sẽ không đẩy thêm được cảm xúc nữa, sẽ phải có những cái câu nó ở dưới này, rồi sau đó đẩy những câu lên cao trào kia thì người ta mới thấy cái giá trị của cái câu trên cao. Nhưng mà bởi vì bạn có quá ít thời gian, rồi bạn cũng bị căng thẳng tâm lý, cho nên là cái đoạn vừa rồi thì theo như yêu cầu thì tức giận thì cũng đạt rồi, thì có khóc thì nó chưa đạt lắm thôi. Cảm ơn hai em. Cảm ơn ban giám khảo ạ. Và bây giờ sẽ là phần chấm điểm của ban giám khảo ạ. Em xin mời. Chưa ai bấm hết vậy? Tôi chưa nghe tiếng bấm nút. Ok. Ba màu xanh. Xin chúc mừng đội Ba Quy, các bạn đã có một lượt thắng đầu tiên. Và bây giờ sẽ là lượt tiếp theo. Các bạn cử ai ạ? Đội trưởng quyền lực. Miko Lan Trinh Quý. và Ngọc Quý. Ba Quy thi trước rồi, bây giờ Ba Khía đi. Dạ, vậy Ba Khía chơi luôn ạ. xin mời. Không có làm hay đâu. Mài vô, anh chị ghé ủng hộ giúp em. Chết, cái này phải chửi là vô luôn Rõ á chị. ràng luôn á, buôn bán cái gì đó. Và nút màu hồng xin mời bạn. Cho cái gì hay đi. Đơn. Hồn nhiên hóa vô duyên. Chà, khó nha. Em cả đời muốn phấn đấu để có chữ duyên trong người. Không ngờ. Thời gian chuẩn bị của bạn bắt đầu. Thời gian đã hết. Bà đã sẵn sàng chưa ạ? Dạ rồi. 3, 2, 1, bắt đầu. Mại vô. Anh chị ghé mua ủng hộ giúp em. Em bán dòng chuỗi trừ tà, trừ yêu linh nghiệm lắm đó nha. Ý, hai anh chị nhìn đẹp đôi quá nè. Ăn mặc sang trọng, lộng lẫy. Vậy mà đi cà phê bệt hợp lý quá ha. Nhưng mà còn thiếu á. Em thấy anh chị đang thiếu trang sức. Mua vòng của em đi. Đeo lên vừa đẹp lại còn trừ tà. Trời. Em thấy đường tình duyên của anh chị hình như đang gặp trắc trở đúng không? Trong tương lai là bắt đầu quan điểm chia tay sớm luôn á nha. Ba mẹ là không có đồng ý đâu. Ủa hình như rồi. Đây, nên hôm nay em sẽ giới thiệu cho anh chị một chiếc vòng tình duyên. Hai người đeo lên là tình duyên lên phơi phới, yêu nhau tới già, sống đời ở kiếp với nhau. Còn cháu chết hết mà vẫn còn sống chung đó. Mua đi. Dễ thương lắm nha Miko Lan Trinh. Cảm ơn ạ. Cảm ơn bạn. Dạ. Xin mời bạn về vị trí đội của mình nha. Và bây giờ sẽ là Ngọc Quý. Màu xanh, xin mời bạn. Chào các đồng chí, chúng ta sẽ bắt đầu buổi họp hôm nay. Nút màu hồng, xin mời Ngọc Quý. Tếu, mời bạn đến với vị trí của mình. Quá. Cố lên anh ơi. Cố lên anh Quý ơi. Em Cố tin anh. lên. Gia đình tin anh. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Khó lắm luôn á. Thời gian đã hết. Bạn đã sẵn sàng chưa? 3, 2, 1, bắt đầu. Chào các đồng chí. Chúng ta sẽ bắt đầu cuộc họp ngày hôm nay. Theo chuyên án của ông Nghĩa giang hồ lần này, tên Tịnh rất quan trọng. Hắn đã theo ông Nghĩa suốt 7 năm và là một trong những tay chân thân tín nhất của ông ấy. Sau khi nhận được
địa điểm giao hàng. Tên Tình sẽ là một người trực tiếp vận chuyển số hàng này tới các đối tượng khác. Tôi đã cho người theo dõi hắn mấy ngày qua và đã biết được cách lấy hàng và vận chuyển hàng của chúng rồi. Và nhiệm vụ của chúng ta là phải lên kế hoạch tiếp cận Tên Tình và tìm ra nơi của ông Nghĩa. Trong thời gian hành động, chúng ta không được chủ quan, vì đối tượng này tinh vi, gàn xảo dữ lắm. Mọi người cố gắng tập trung mọi sức lực theo dõi, bắt chọn ổ đường dây buôn bán ma túy của chúng nha. Cảm ơn bạn, xin mời bạn về vị trí ạ. Và bây giờ xin mời ban giám khảo của chúng ta hãy nhận xét về hai phần trình diễn vừa rồi của các bạn. Cái phần trình diễn của Quý vừa rồi á, mới vô anh tưởng anh Bảo Trung không. Tại vì cái đề bài của Quý nó hơi khó. Tại vì cái nhân vật trong đó là có thể nói là một chiến sĩ, đúng không? Với những nhân vật như thế này, mình không thể nào mình làm cho nó méo mó đi để mình gây tiếng cười được. Nó cũng đáp ứng được, nhưng mà nếu như mà mình có cái cách xử lý nào khác hơn nữa thì có lẽ nó sẽ hay hơn. Theo cảm nhận của anh thôi, cái đoạn đó nếu mà xử nó 6 câu đi, em chia ra 2 câu cuối mà kiểu như là nó thì thầm á, thì nó sẽ có cái sự lên xuống khác nhau, nó sẽ màu sắc hơn. Quý đã cố gắng rất là nhiều để có thể làm cái đoạn thoại này tương đối là nó nhẹ nhàng và nó màu sắc. Cảm ơn anh. Còn với Miko, cái phần đầu em làm rất là tốt. Cái sự hồn nhiên trong cái giọng nói của em, mọi người ơi, anh ơi, chị ơi, mua giùm em cái dòng, thì đó ra sự hồn nhiên. Và nó có cái sự vô duyên là từ cái lời thoại, nhưng mà cái đoạn sau thì anh lại thấy mất đi cái sự hồn nhiên đó. Cho nên là nửa phần đầu Miko làm tốt, nhưng mà nửa phần sau thì chưa thuyết phục được anh nha. Anh đã từng xem những cái bộ phim hoạt hình mà Lan Trinh lồng tiếng, anh rất là thích cái giọng của em, anh rất là mê. Thì hôm nay mới trực tiếp xem em thử thách như vậy thì rất là tài năng. Riêng anh thì anh thích cái biểu cảm của Lan Trinh á. Lan Trinh bao giờ cũng rất là lửa nhau, còn cháu chết hết mà vẫn còn sống chung đó. Mua đi. Cho nên là lửa nó táp phần cuối. Chúng ta thấy nó hơi bị văng ra tí xíu. Nhưng tụi chung lại thì anh rất là thích cái phần diễn của Miko. Cảm ơn những nhận xét từ ban giám khảo. Và điểm số ở trong lượt thi thứ hai này thì chúng ta sẽ giữ lại và công bố sau. Còn bây giờ sẽ là lượt thi cuối cùng. Đội Ba Quy thi trước nha. Kiwi, nút màu xanh, xin mời bạn. Tí, tại sao con lại không nghe lời mẹ gì hết vậy? Nhấn nút màu hồng. Làm nũng. Làm nũng với con mình. Làm nũng có... Mẹ làm nũng với con. Làm nũng với con mình đấy. Xin mời bạn. Làm nũng với con phải làm nũng với Dạ. bồ nha. Khó lắm đó. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Thời gian đã hết. Bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Dạ em sẵn sàng. 3, 2, 1, bắt đầu. Tí, tại sao con không nghe lời mẹ gì hết vậy? Nhìn thẳng vô mặt mẹ đi nè. Suốt ngày chỉ biết lêu lỏng ham chơi, không có phụ được mẹ cái gì hết trơn à. Sao vậy con? Phải biết nghe lời mẹ chứ. Bằng tuổi con á, mẹ đã giúp đỡ ông bà mọi việc từ trong ra ngoài rồi. Cho nên hôm nay á, con không có được đi đâu chơi hết, phải ở nhà giúp đỡ mẹ, nghe chưa? Khá là tròn trĩnh phần thi của mình. Cảm ơn Kim Quý, xin mời bạn về vị trí của mình. Và bây giờ sẽ là Nhiệm, nút màu xanh, mời bạn. Mẹ ơi mẹ, sao mẹ lại làm vậy? Ở nhà cũng hay vậy lắm nè. Nút màu hồng, mời bạn. Giọng ăn vạ. Lên. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Thời gian đã hết. Dạ, anh và 3, 2, 1, bắt đầu.
Mẹ ơi mẹ, sao mẹ làm như vậy? Sao mẹ giúp đồ của con mà không chịu hỏi con gì hết vậy? Khó khăn lắm con mới sưu tập được siêu nhân bạch thú đó. Mỗi tuần con đều phải dành ăn sáng từ 3 ngày để mua được đó. Nè, nè thằng Tí kìa, ăn mập ăn xúc xích la thèm lắm mà con không có tiền mua luôn. Mà mẹ lại đối xử với con như vậy. Mẹ ơi là mẹ, con 8 tuổi rồi, con làm gì giới là không sống nhân dài nữa đâu. Con sẽ dọn ra ngoài ở, vậy con sẽ tự làm luôn, con tự dặn luôn. Trời ơi, Yeah. bị áp lực thời gian nên chạy như xe lửa Luôn chạy. Xin mời bạn về vị trí. Khúc cuối sao tự nhiên trổ già dữ. Em lúc đầu là 8 tuổi, lúc sau đứa nhỏ nó phải lớn lên. Cái câu thoại này là kéo dài 20 năm đó. Cao giọng luôn mà mẹ giận đinh thinh. Xin mời ban giám khảo của chúng ta nhận xét. Ở cái phần này thì Văn thấy bạn Nhiên làm rất là tốt, đó là đúng cái đề bài nhịp và rất là dễ thương, và anh cảm thấy rất là hài lòng, rất là thích luôn á, là trong thời gian ngắn vậy mà em có thể xử lý rất là tốt. Mình phải hình dung ra một cái đứa bé 8 tuổi thì khi nó ăn vạ nó làm sao? Nó nằm ra đất, nó dãy đạch rồi nó cào cấu, nó khóc là nó phải có những cái đó thì nó mới ra cái sự ăn vạ. Còn vừa rồi là do em bị áp lực thời gian á, cho nên em lùa. Tụi rồi con làm gì giới là không sống nhân dài nữa đâu. Con sẽ dọn ra ngoài ở, vậy con sẽ tự làm luôn, con tự dặn luôn. Cậu ấy đã kịp deadline, kịp thời gian. Thì nói chung là làm tròn nhiệm vụ, nhưng mà anh có cảm giác như cậu bé đã lớn dần lên theo số lượng giây. Đó anh, cái đoạn thoại này là kéo dài 20 năm lận đó. Và đối với bạn Còn Kiwi Quý thì như về kinh nghiệm gì làm đúng, tại vì còn nhỏ. Ở vai trò một người mẹ mà phải thoại với đứa con mình, thực ra anh nghĩ á, nó không phải thoại với con đâu, hoặc là cái bà này bà thoại con vịt với con gà hay con bò vậy đó, bà tưởng tượng ra là con của bà thì sẽ ra cái nũng hơn. Thì anh nghĩ nếu như em mà suy nghĩ đó thì em sẽ thoại dễ hơn, nó sẽ tốt hơn. Dạ em cảm ơn anh. Và anh Văn gửi về một tí như vậy thì cái cách đó nó cũng là một cách để mình có thể mình tin vào cái điều mình sắp làm. Phải nằm đớt như vậy. Ô tu nó tục tung ăn đi mà Thường mà nói chuyện với con chó nhà cũng vậy đó. Đúng rồi. Trời ơi, em ơi tại sao em nói ra cái điều đó? Trong khi ở đây ai cũng nghĩ em là nam thần. Mà bây giờ Em hết hồn khi nghe điều đó. em tưởng tượng đi, cái nhan sắc này, cái dốc dáng này mà nha, tục tung. Bình thường là em không nói giọng người luôn á, là em nói cái giọng mình nói Nó làm sao em? Nó hoàn toàn không có ý nghĩa gì trơn, bạn chó mèo hiểu. Còn bây giờ sẽ là phần chấm điểm của ban giám khảo ở lượt thứ 2 đầu tiên ạ. căng dữ vậy. Nãy Miko là hồn nhiên vô duyên. Hồn nhiên vô duyên. Có thể cho bằng được không ta? Không em ạ. Phải lựa Chương trình chọn. này nó nghiệt ngã cái chỗ đó đó. Hôm rồi hai ban giám khảo cũng sống trong tình trạng như vậy đó. Bấm nút nè. 3, 2, 1, bắt đầu. Và lượt cuối cùng sẽ là lượt quyết định giữa Kiwi và Văn Nhiệm. 3, 2, 1, bắt đầu. Em phải để hai tay lên đây để người ta không đoán được em bấm cái gì. Tao bấm đi. Để quay cái chiếc. Ngang tài ngang sức khó phân lắm em. Khổ lắm. Anh quay vòng mà cái viết nó cũng chỉ chính giữa. Rồi, chơi. 1, 2, 3. Chơi. Rồi, ghê vậy. Tức là hai bên đang bằng nhau phải không? Đúng rồi. Tại vì nếu như mà hai người này mà bấm cùng một màu là mọi người đã ồ à lên rồi. Sao tự nhiên bây giờ mọi người bắt trống vai ác vậy? Anh ơi, anh ơi. Đừng ai gọi tên tôi vào lúc này. Giám khảo phải công tâm chính trực.
Xin chúc mừng đội Ba Khía. Như vậy là các bạn đã chiến thắng trong vòng 1 và mang về giá trị tiền thưởng 3 triệu đồng. Còn bây giờ hãy cùng đến với vòng 2 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 2 như sau. Cả hai đội sẽ cùng sáng tạo nội dung cho một đoạn clip không có âm thanh do chương trình cung cấp. Có 3 từ khóa. Trong nội dung mà hai đội sáng tạo phải có chứa 3 từ khóa đó. Lần lượt từng đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho đoạn clip. Sáng tạo chính là yếu tố tiên quyết để ban giám khảo chấm điểm. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của ban giám khảo. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với vòng 2 của Thanh Âm Quyền Năng. Và giải thưởng ở trong vòng này sẽ là 6 triệu đồng. Và đây sẽ là 3 từ khóa của chương trình. 3 ngọn nến lung linh, soái ca và giấc mơ. Thời gian chuẩn bị dành cho các bạn bắt đầu. Mẹ nghe kịch bản trên mặt ba. Nhưng mà bây giờ mình phải đúng không? Thôi, 3 ngọn nến lung linh của em á. Đừng có đọc dối nha, đừng có đọc dối nha. Đọc luôn. Mà chuyện không đơn giản như anh nghĩ đâu. À, soái ca để chị cho. Soái ca của mình cũng không nhận ra nữa hả? Biết không? Không, mình phải biết đó, mình phải biết. Ai 3 ngọn nến lung linh? Em giấc mơ hả? Em giấc mơ đi, anh 3 ngọn nến lung linh cho. Mãi bên nhau bạn nhé, 3 ngọn nến lung linh. Đưa tay đây nào. Mãi bên nhau 3 ngọn nến lung linh nhé. Đưa tay đây nào, mãi bên nhau 3 ngọn nến lung linh nhé. Trời ơi, không đủ. Hết thời gian. Lúc nãy thì ở vòng 1 chiến thắng đã nghiêng về đội Ba Khía. Do đó ở trong vòng này thì đội Ba Khía của chúng ta sẽ thi đầu tiên. Xin mời các bạn về vị trí. 3, 2, 1, bắt đầu. Mẹ ơi mẹ, con về rồi nè. Trốn học nữa phải không? Trốn học nữa phải không? Ủa, ai đây? Ở nhà lâu quá rồi sẵn hả? Soái ca chồng mình mà cũng không nhận ra nữa. Tại phim này mới coi, có biết ai là chồng đâu. Kệ bả, diễn tiếp đi con trai. Con nghe nói giọng này mà thi thắng là được tới 6 triệu luôn đó mẹ. Thiệt hả? Nói giỡn hay nói chơi vậy? Người chơi hệ thật thà, không biết nói giả trân. Không có phải. Nè, không phải mẹ không tin lời con, mà đây là giấc mơ lần đầu mẹ giả gái. Mẹ sợ không thắng thì ảnh hưởng đến hai cha con. Tội lỗi này làm sao mẹ gánh hết được hả? Mẹ yên tâm đi mà mẹ. Nhìn cái gì mà nhìn, lo mà giả gái cho đàng hoàng đi. Bể cái là thua đó. Thôi vô nhà ăn cơm rồi bàn tiếp vậy. Yeah. Đứng mỏi chân quá mà trên hình nó được ăn được kìa. Đây, nước sôi mới nấu đây. Wow, Bi nè, bà thích ăn cơm với nước sôi lắm. Thầy bà cảm ơn mẹ. Đội ơn mẹ. Ăn đi con. Nè em, ăn miếng trứng đi. Cho bớt trứng đợi với anh. Hình như 3 chiều mẹ quá rồi, mẹ hư phải không? Mẹ thích gì đó, mẹ thích ăn cơm không? Con ăn đi. Mẹ đồ ăn này xinh bên nấm dỗ phải không vợ? Đâu có. Mẹ xin dĩa này còn nước sôi là mẹ nấu mà. Ăn đi. Ai quê quá.
Ủa ba diễn cái nét gì vậy? Không sao đâu con. Hình như đồ ăn đau bụng quá. Mẹ cho ba ăn cái giống gì vậy? Thì ăn đằng sống nói đằng gió, ăn ngang nói ngược, ăn cơm trước kẽn đó con. Nè, con nói với mẹ là: ôi hoàng tử, xin hãy tha thứ cho người mẹ bị dính lời nguyền. Chính là ba đã không chịu đóng vai nữ, nên giờ đây phải nhận lấy hậu quả rồi. Thôi kệ, trứng rán cần mỡ, bắp cần bơ, vai nam không chịu đóng mà đòi đóng vai mẹ cơ. Mẹ đánh vào lòng rồi con tới chết đi à. Con đừng có sợ, bả mà làm càng bà trấn vô trái cổ của bả cho. Cha con mấy người giỏi lắm. Chờ đó. Thôi mà, đưa tay đây nào, ba ngọn nến lung lên. Chơi mình đi. Dễ thương quá à. Em muốn nghe nhận xét liền từ ban giám khảo à, anh Đạt Phi. Dường như đây là cái vòng mà nó làm cho nhiều tiếng cười nhất trong các vòng thi vừa qua, trong mấy cái số trước luôn. Các bạn chế thoại, các bạn làm mọi người rất là ngạc nhiên, đi từ ngạc nhiên này đến ngạc nhiên khác. Và còn ngạc nhiên hơn nữa là tôi loạn luôn, tôi không biết là đây là nữ hay đây là nam, đây là nam hay đây là nữ. Nhưng mà nói chung là rất là duyên. Và cảm ơn ba bạn đã mang đến cho chương trình một cái tiết mục rất là giải trí và rất là dễ thương. Dạ, cảm ơn Mừng. Anh là một người rất là thích coi mấy cái clip chế. Thành ra khi mà coi trực tiếp vậy rất là thú vị. Và anh có một cái lời khen đến Huy, bởi vì em rất là nổi bật trong cái tiết mục này. Thôi kệ, trứng rán cần mỡ, bắp cần bơ, vai nam không chịu đóng mà đòi đóng vai mẹ cơ. Có thể là hồi nãy cái vòng trước nó không phải cái sở trường của mình, bây giờ em có thể phát huy được. Chúc mừng em. Dạ, em cảm ơn ạ. Em mời anh Nghĩa. Đây là cái vòng thi mình chấm điểm về sự sáng tạo mà. Dạ. Cho nên là các bạn có quyền sáng tạo không ngừng nghỉ. Cái câu thoại của các bạn nó duyên. Các bạn bắt những cái trend hiện nay của giới trẻ đưa vào nó đúng. Cho nên là mọi người cười ngay. Rồi ngay cả cái việc các bạn tự hoán đổi vai trò cho nhau thì nó cũng đã là một cái sự sáng tạo. Ủa, ai đây? Ở nhà lâu quá rồi sẵn hả? Soái ca chồng mình mà cũng không nhận ra nữa. Tại phim này mới coi, có biết ai là chồng đâu. Các bạn làm cho chúng tôi bất ngờ đó. Rồi chưa kể rồi công Gia Huy vô thoại cái giọng đứa con nít mà cái giọng nó già thiệt già. Vì vậy nếu như nói về cái sự sáng tạo thì các bạn đã làm rất là tốt cái phần thi này của mình. Chúc mừng các bạn. Yeah. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành phần thi của mình. Xin mời các bạn về vị trí. Và bây giờ sẽ là phần thi của đội Ba Quy. Xin mời các bạn. Một tràng pháo tay để ủng hộ các bạn Ba Quy ạ. Cố gắng nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Mẹ ơi, con về rồi. Xong chưa? Anh nghĩ mọi thứ khá ổn rồi đó. Vali, túi xách nè, em thấy còn thiếu gì nữa không? Mọi chuyện không đơn giản như anh nghĩ đâu. Con trai, nói cho ông bà nghe chưa? Dạ rồi, con chẳng những nói cho ông bà mà còn nói cho cả lớp biết luôn rồi. Hả? Con nói cái gì? Dạ thì mẹ dặn á, chuyện quan trọng phải nói cho cả lớp biết luôn. Mẹ đã nói con rồi, làm người là phải khiêm tốn thật thà. Con nói cho lớp biết, rồi không lẽ không nói cho trường biết. Tí mẹ gửi mail lên. Mẹ nhớ nhanh nhanh nha. Ủa mẹ ơi, mẹ mua đài nào mà trúng hay quá vậy? Hả? Chết, giấc mơ hôm qua anh nhớ trúng số, còn đài nào số mấy anh đâu có nhớ nổi. Thôi vô nhà, tối rảnh mơ tiếp. Là con hứa với bạn gái tặng bạn gái chiếc xe hơi. Yes.
Ba là cây nên già. Tức ghê luôn á. Mẹ là Xém một cây chút nên nữa xanh. là 3 ngọn nến lung linh rồi. Tự nhiên giờ 3 ngọn nến đen thui. Khoảng cách giữa 3 ngọn nến lung linh và 3 ngọn nến đen thui cách nhau có vài tờ giấy số he. Chuẩn luôn. Nè, con trai ăn đi. Nè, ăn trứng đi em. Có sức tối nay mình lung linh sồi lên luôn. Nè, ăn đi con. Ăn gì bổ nấy. Ủa mẹ ơi, ăn gì bổ nấy sao mẹ gấp trứng cho con vậy? Thì con ăn trứng kho, lớn làm chủ kho trứng. Nghe lời mẹ đi. Mà mẹ ơi, mẹ học triết lý ở đâu hay quá vậy? Chưa ở đâu, con phải ăn thêm rau nè, gà nữa, cho đầu óc minh mẫn. Hiểu không? Giống như ai kia đâu. Ơi. Ủa ba ơi, ba bị làm sao vậy? Dạ, tiền bà thấy nhức đầu trong mặt khó thở quá. Ý, thêm cái đau bụng nữa, trời chết tôi ơi. Mẹ ơi, ba vừa bị đau bụng vừa nhức đầu luôn kìa. Thì bệnh của ba con á kỳ lạ lắm. Có một mình mẹ chữa được à. Đợi lớn lên đi, rồi mẹ cũng không nói cho nghe đâu. Ê, con trai, đường là đứng nam nhi, đầu đỡ trời chân đập đất, có dù nhức đầu giả giữ vững lập trường. Nghe lời mẹ con nè. Không nghe lời bà đánh đó nha. Nghe đi, đừng cãi, bà đánh hả lắm. Wow, hay quá à. Bà triết lý vậy hèn chi hồi xưa cua được mẹ ha. Không có dám đâu. Hồi xưa ba con là soái ca mới cua được mẹ đó. Vậy thì ba đời nhà ba đều phẫu thuật thẩm mỹ, hơn cái đến đời ba đẹp tự nhiên vậy đó. Đẹp tự nhiên mà được cái hay quên lắm. Vậy mẹ ơi, tối nay có mơ tiếp nữa không? Hên xui con ơi. Chúc mừng các bạn. Xin mời ban giám khảo của chúng ta nhận xét ạ. Anh Nghĩa. Thì mình thấy là cũng một cái đoạn phim đó mà hai đội làm hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. Gia đình Bao Quy thì các bạn làm một cái câu chuyện nó đúng là thuần túy về gia đình. Mà có điều là anh bất ngờ đó là Âu Quang, khi em thoại một cách chững chạc, điềm tĩnh, đàng hoàng thì cái giọng em cũng rất là đẹp. Tự nhiên giờ 3 ngọn nến đen thui. Khoảng cách giữa 3 ngọn nến lung linh và 3 ngọn nến đen thui cách nhau có vài tờ giấy số he. Chuẩn luôn. Và với những cái vai nam như vậy thì em thừa sức em làm được. Anh đã từng biết thì là Âu Quang cũng rất là bi quan về cái giọng nói của mình. Tại sao? Bao giờ cậu ấy cũng bị giống như là bị lạc trôi á. Dạ. Lúc nào cũng không tin là mình có cái chất giọng tốt. Đó. Nhưng mà hôm nay thì rõ ràng là Quang đã làm tốt rất nhiều. Cho nên là Quang hãy tự tin lên ha. Tại sao em lại không tự tin em trong khi giọng của em tốt mà Quang? Từ cái thể hiện của em là nó đã là cái câu trả lời rồi. Cho nên là hãy tự tin lên. Chắc có lẽ là khi em đi diễn em cũng sẽ không có sử dụng cái giọng như vừa rồi em nói đâu đúng không? Phải không Quang? Đúng rồi. Thì đây là cái cơ hội cho em để em có thể em tìm thấy được bản thân mình. Cho nên là hãy tự tin vào bản thân của mình Quang nha. Anh Nghĩa nói đúng, cái ở Quang ở đây là chỉ thiếu sự tự tin thôi. Nhưng tại sao ở trong cuộc thi Quang lại làm được? Bởi vì ở Quang có sự quyết tâm. Đây là câu trả lời ha Quang ha. Cảm ơn anh. Còn với Ngọc Quý thì cái việc mà em giả giọng thành một cậu bé nó nằm trong tầm tay em rồi. Mà cái vai con nít đó không phải giọng nam nào cũng làm được. Kể cả chú cũng không làm được vai con nít. Nhưng mà Quý thì làm nghe người ta tin đó là con nít. Dạ rồi, con chẳng những nói cho ông bà mà còn nói cho cả lớp biết luôn rồi. Hả? Con nói cái gì? Dạ thì mẹ dặn á, chuyện quan trọng phải nói cho cả lớp biết luôn. Đương nhiên mình không thể nào so sánh con nít giả và con nít thật được. Nhưng mà ở cái sự ước lệ này thì là Quý đã làm rất tốt. Kim Quý thì Quý đã thể hiện cái vai người mẹ cũng khá là tròn trịa. Chưa ở đâu, con phải ăn thêm rau nè, gà nữa, cho đầu óc minh mẫn. Hiểu không? Cái giọng của em nó chững chạc hẳn. Em hiểu được cái nhân vật của mình, cái cảm xúc như thế nào.
để em nói cái tông giọng cho nó tương đối nó phù hợp, chứ không có bị lọt ra bên ngoài. Đây là một phần thi tròn trịa. Nhưng mà nếu mà để so sánh giữa hai nhóm với nhau á, thì anh thấy bên nhóm Ba Khía thì có vẻ ăn khách hơn và sẽ hút hơn và thị trường hơn và nó có một cái sự sáng tạo hơn. Thì nếu như để cân đo đong đếm thì anh sẽ nghiêng về Ba Khía một chút. Qua vòng thi này các bạn có thể sẽ không nhận được cái sự bình chọn từ phía ban giám khảo, nhưng mà cái điều quan trọng hơn là các bạn nhận ra chính bản thân mình đang sở hữu cái điều gì, và các bạn sẽ có thêm cái niềm tin để các bạn đi tiếp con đường mà các bạn đã lựa chọn nhé. Ngọc Quý, bạn muốn chia sẻ điều gì đúng không? Thật ra là hồi nãy khi mà chia sẻ về bạn Quang á, thì Quý cũng muốn nói là ngay cái phần đầu tiên khi mà bạn Quang cười được một tràng, nói là đây là một cái điều rất là hiếm có luôn á. Hồi xưa Quý đi lồng tiếng 2-3 năm đầu, như chú Phi cũng có biết, là Quý hoàn toàn không biết cười. Và tập rất là lâu, anh vẫn tin em có thể trở thành một diễn viên lồng tiếng chuyên nghiệp. Cố gắng hơn nha. Cảm ơn các bạn và xin mời các bạn về vị trí của mình. Xin mời phần chấm điểm từ ban giám khảo cho hai đội chơi ngày hôm nay ạ. Như vậy là các bạn tiếp tục chiến thắng ở vòng 2 và mang về cho mình giá trị tiền thưởng 6 triệu đồng. Còn bây giờ thì Ba Quy ơi, chúng ta hãy cố gắng hơn nha ở vòng tiếp theo nha. Cùng đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 3 như sau. Chương trình sẽ đưa ra 3 áp phích phim để hai đội lựa chọn. Chọn phim nào, cả 3 thành viên của đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho trích đoạn của bộ phim đó. Kết quả vòng 3 được tính bằng 50% bình chọn từ ban giám khảo và 50% còn lại từ khán giả. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị, ở trong vòng này thì cả hai đội của chúng ta sẽ thi tài lồng tiếng cho phim. Chương trình sẽ đưa ra 3 poster phim với 3 trích đoạn một cách ngẫu nhiên và các bạn phải lựa chọn đề thi cho mình. Và giải thưởng ở trong vòng này sẽ là 12 triệu đồng. Xin mời 3 poster phim của chương trình. Ngôi nhà hạnh phúc, tình yêu không có lỗi, lỗi ở bản thân. Và bộ phim thứ 3 là Thanh xuân vật vã. Vật vã. Vật vã. Lỡ rồi chơi vật vã luôn đi em. Dạ. Đợt trước á là đội Ba Khía chúng ta thi trước. Hôi Sâm nghĩ là mình nhường cho bên đội Ba Quy thi trước đi. Bởi vì mình thi trước mình sẽ có lợi thế mình chọn cái bộ phim mà mình thích. Các bạn lựa chọn phim nào ạ? Anh em tụi em cũng vật vã lắm rồi. Vật vã đi. Thấy nằm sắp lớp là anh thích rồi. Thanh xuân vật vã. Xin mời các bạn. Thời gian chuẩn bị dành cho các bạn bắt đầu. Chị em này anh thấy cái này nghiêm túc hay là sáng tạo? Là đúng phim đúng không? Các bạn sẵn sàng chưa ạ? Dạ rồi ạ. Thời gian dành cho các bạn 3, 2, 1 bắt đầu. Anh Mubin à, tôi nghĩ là anh đã hiểu lầm rồi đó. Đồng mang với tôi á chẳng qua chỉ là bạn thân của nhau thôi à. Era à, giữa nam và nữ không có tình bạn đơn thuần đâu. Cái đó chỉ là cái cớ để người ta ở bên cạnh cô khi mà cô không chấp nhận tình cảm của người ta mà thôi. Tôi không muốn cô Era làm bạn với cậu ta đâu. Chúng tôi không chỉ là bạn đâu. Tôi với cậu ấy giống như chị em vậy đó. Hai chúng ta không phải là chị em. Cái gì?
Chúng ta không phải chị em. Mình không thích và cũng không muốn. Cậu hẹn hò với anh ta dù có chính thức hay không. Ôi nè, trước đây có bao giờ cậu can thiệp vào chuyện tình cảm của tôi đâu. Mình cũng không biết nữa. Nhưng giờ mình không thích. Quản lý. Bây giờ anh phải đi rồi đúng không? Tôi tạm biệt. Tôi sẽ vào ăn mì. Cái gì? Không phải là cô hỏi tôi có muốn vô ăn mì không mà. Cô điên rồi sao? Trời ơi, tôi nói như vậy chỉ để trêu anh ta thôi. Từ lúc mà tôi từ phòng cấp cứu tới đây á, tôi đã không ăn cái gì hết trơn. Đói bụng dữ lắm. Liệu chúng ta có thể cùng nhau ăn mì có được không? Cùng đi lên đi. Tôi nấu mì cho cô ăn. Tôi nấu mì hơi bị bá đạo luôn á. Trời ơi, không thể để chuyện này đi xa nữa. Mình phải nói cho cha cậu nghe thôi. Gì chứ? Nói với ba của cậu là cậu đang sống một mình nè. Còn tính đi ăn với một gã độc thân nữa. Mình nói đầu đuôi hết luôn. Đâu rồi? Số của ổng đâu rồi? Số của ổng đâu rồi ta? Ê trời, hôm nay cậu bị sao vậy? Cậu tính đi ăn mì với anh sao? Tôi đi ăn với cậu ta bao nhiêu lần có liên quan gì tới cậu chứ? Tôi hiểu rồi. Thì có thể là còn quá sớm, chưa được đứng đắn. Đúng chứ. Cậu cũng nghĩ vậy à? Tôi không nghĩ cậu là người đàng hoàng đâu. Vậy hãy mời tôi tới nhà vào lần sau nha. Hôm nay hãy mua mì rồi ăn tại đây luôn. Từ đãi. Hai người sao vậy hả? Mình cũng muốn ăn mì. Cái gì cơ? Mình cũng muốn ăn mì nữa. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành phần thi của mình và xin mời nhận xét từ ban giám khảo. Trước khi anh nhận xét thì anh muốn hỏi đội là Quý với Quang tại sao chọn nhân vật này? Sao hai người không cháo vai cho nhau? Trong cái kịch bản này thì Quý thấy cái vai đó nó có đất diễn để cho một người chơi như Quang thể hiện được nhiều hơn. Như Quý nhường cái đất diễn đó lại cho Quang. Dạ anh hiểu rồi. Bây giờ anh hỏi Quang nè, sau khi em làm xong rồi em cảm giác của em như thế nào? Thật sự mà nói á, cảm giác của em bây giờ nó rất là đã. Hơn ai hết thì ngày hôm nay em có mặt ở đây là 200% cái con người của em á. Mấy anh mà xem lô tô chắc không bao giờ có thể nhìn ra em đang đứng ở đây là một cô đào hát lô tô trên TV, trên YouTube là. Thì đến cái vòng cuối cùng này rồi thì không cần biết là thắng hay thua, nhưng mà trước mắt là em phải chiến thắng chính bản thân mình. Lúc nãy anh nghe anh Đạt Phi nói về em thì anh cũng không có biết nhiều. Nhưng mà sau khi mà anh Đạt Phi nói thì anh hiểu về em nhiều hơn. Và rõ ràng là sau cái cuộc thi hôm nay, sau cái chương trình hôm nay là em đã làm được những cái mà em đã mong muốn. Và anh cảm thấy chúc mừng em. Có một vài câu thoại mình đẩy cái lực và cái lửa nó hơi quá so với cái gương mặt của diễn viên. Nhất là vào cái câu cuối cùng. Mình cũng muốn ăn mì. Cái gì cơ? Mình cũng muốn ăn mì nữa. Nó cảm giác hơi bị lệch giữa cái đường hình và cái đường tiếng. Ngọc Quý, bạn đúng là cái vai trò đội trưởng với lại kinh nghiệm nhiều năm hơn so với hai bạn còn lại. Cho nên là cái cách thoại của bạn á, nó tròn trịa, nó vừa đúng với cái biểu cảm của cái nhân vật trên màn ảnh chúng ta xem. Tôi hiểu rồi. Chú đánh giá cao Quý là đã biết chia sẻ cho đồng đội một cái vai diễn để mà Quang được cái dịp thi thố nhiều hơn. Bởi vì bản thân con thì đã quá giỏi rồi. Còn về Kim Quý, thoại rất là tự nhiên. Kim Quý với một cái giọng trong trẻo dễ thương, nó cũng phù hợp với cái cô nữ chính trong cái phim kia. Nó tự nhiên như hơi thở vậy. Chúng tôi không chỉ là bạn đâu. Tôi với cậu ấy giống như chị em vậy đó. Cảm ơn con rất là nhiều. Và cảm ơn cả ba bạn đã hoàn thành tốt cái vai trò của mình. Xin mời Poster Phim.
cho chị chọn đi ha. Chị chọn. Chị dùng quyền đội trưởng chị chọn đi. Trong hai phim này thì chị coi phim Ngôi Nhà Hạnh Phúc rồi, quá hay, ai cũng biết. Chị là chọn phim Thái. Chưa coi. Chưa coi luôn. Coi như đây cũng là một cái thử thách dành cho đội của mình. Thời gian chuẩn bị dành cho các bạn bắt đầu. Bây giờ to. Mình đừng có làm theo cái kiểu đó, vì làm theo kiểu đó rất mờ. Thời gian đã hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Nè Cartoon, sao mà em dễ thương dữ vậy không biết nữa. Anh rất là thích. Mình về nhà thôi anh ê. Em làm sao vậy? Ở lại thêm một chút nữa đi. Đi đâu mà vội mà vàng. Để anh đưa em về tận nhà cũng được mà. Không cần đâu anh ê. Em bị làm sao vậy? Người nhà lo cho em hay sao? Dạ. Nè, em đừng có mà dối anh. Cả ngày hôm nay anh không thấy điện thoại Cartoon đổ chuông một lần nào hết. Nếu như em có người yêu thật thì bây giờ người ta đã gọi hỏi han em rồi. Ok, tới nơi rồi. Đây nè, anh ấy đang chờ em. Anh e chắc chắn là có ý đồ không tốt với chị. Cử chỉ bất thường khi ở cạnh chị. Cười cái gì chứ? Ghen hả? Say rồi hả? Nói cái gì đâu không mà. Nói nghe coi. Nói nghe cái gì? Thì đối xử tốt có ý gì không đó? Có ý gì đâu. Chị kêu em ra đón thì em ra đón thôi. Không có ý gì hết. Đừng có tự suy diễn. Nói thật không đó? Thôi đi, em không nói chuyện với người say. Nè, nói mau đi, cậu có ý gì không hả? Giờ thì biết chưa? Một đoạn phim quá nhẹ nhàng và anh nghĩ rằng nó khá là đơn giản với ba đứa em. Và anh bất ngờ với Lan Trinh. Bởi vì bình thường anh biết trời ơi quậy quọ này kia lầy lội. Được không anh, làm đào chính cũng được đúng không anh? Yeah. Bởi vậy mới bất ngờ đó. Mà em biết trên cái mặt của em á, lúc làm đào chính á, nhìn nó vui lắm. Cái mặt cố trời ơi cho nó dễ thương á, giống như mình nhập vai khi mình nhìn vào cái nhân vật trên màn hình. Mà để có mình... dễ thương không anh? Nó dễ vui. Nó dễ vui hơn. Không cần đâu anh ê. Nói mau đi, cậu có ý gì không hả? Nhưng mà khán giả thì sẽ không có nhìn thấy cái gương mặt của Diễm My Lồng Tiếng đâu. Cho nên là em cứ thể hiện cái gương mặt đó. Miễn sao mà em có được cảm xúc cho cái vai diễn của mình là tốt rồi. Anh thật sự xin lỗi Trinh, là đã thả Trinh vào toàn là những cái vai mà chợ búa la hét. Đúng rồi, Thì đúng bây rồi. giờ nhờ cuộc thi này mà mới phát hiện ra Trinh có một cái chất giọng khi mà làm cái đào thương cũng rất là đẹp. Khi mà nghe cái giọng đẹp của Trinh á, thì tốt nhất ta hãy nhắm mắt lại. Đừng nhìn cái gương mặt của cô ấy. Tại vì bản thân cổ á, khi mà cô diễn cái giọng đẹp cô cũng không tin luôn. Em phải tiết chế lại cái giọng của em. Tại giọng của em nó rất là nhiều màu đâm ra là nó phải thẳng lại thì nó sẽ đỡ hơn. Mà cái này chắc là em làm được.
Dạ em xin nghe và em tiết chế lại ạ. Cảm ơn anh. Hay Gia Huy làm rất là tốt cái vai trò của mình. Cũng có thể là do cái đoạn thoại này nó không có quá phức tạp. Anh thấy em có một cái gì đặc biệt lắm. Đối với cá nhân anh là anh rất thích những cái người có một cái giọng nó đặc biệt như em. Bởi vì em không có một cái tố chất đầy đủ như một cái người diễn viên lồng tiếng. Nhưng mà cái giọng em rất đặc biệt. Nó làm cho anh một cái cảm giác, một cái hơi thở rất là mới. Và anh cảm thấy nó rất là tự nhiên. Anh thích cái điều đó. Còn với Nhiệm hồi nãy khi mà diễn cái vai cái người đàn ông đầu tiên á, thì mình nghe ra được cái chất giọng nó hơi có chút đểu đểu, có hơi chút mưu mô trong đó. Thì em cũng làm ra được cái nét đó luôn. Nè, em đừng có mà dối anh. Cả ngày hôm nay anh không thấy điện thoại cao chuông đổ chuông một lần nào hết. Bởi vì bạn Nhiệm á thì có chất giọng ấm ngọt ngào, mà chính vì cái ngọt ngào đó mới thể hiện ra cái chất đểu của cái tay đó. Chỉ tiếc có một điều là cái này nó không có những cái đột biến để mà mình thấy sâu hơn về những cái nét lồng tiếng của các bạn. Dẫu sao thì nó cũng đã làm quá tốt cái đề bài này rồi. Dạ. Chúc mừng các bạn. Nếu mà đội tụi em thi giỏi cho thi nữa, ra đề khó hơn nữa được không ạ? Tụi em thích lắm. Thời gian chương trình có hạn Em biết chắc rằng là trong thời điểm này là các anh đang rất là khó lòng để có thể đưa ra sự lựa chọn của mình. Do đó em sẽ dành thời gian cho các anh. Và xin mời tất cả quý vị khán giả, chúng ta sẽ bình chọn trước ạ. Các bạn sẽ có 10 giây để đưa ra sự lựa chọn của mình. 10 giây bình chọn, bắt đầu. Fan chị Trinh ơi, bình chọn cho Quý nha. Cho em mượn fan xíu nha chị Trinh. Chị Trinh bị tắt tiếng rồi anh à. Thời gian đã hết. Cảm ơn các bạn. Và số lượng bình chọn từ các bạn khán giả sẽ giữ lại. Một lát nữa chúng ta sẽ công bố sau. Bây giờ sẽ là sự lựa chọn của ban giám khảo. Sự lựa chọn nào cũng rất là khó khăn để không bị phân tâm bởi hai người hai bên. Dạ. Xin mời các anh. Khoan, anh muốn chia sẻ. Ra thì anh nghĩ cả hai đội là những người mà anh cũng rất là thích. Đối với anh á, những người mà diễn viên lồng tiếng là người rất là đặc biệt. Phải họ phải cực kỳ rất là giỏi mới làm được cái nghề này. Hôm nay cuộc chơi đâm ra phải có người thắng người thua. Nhưng mà anh nghĩ đây cũng chỉ là một cái trò chơi thôi. Hy vọng là trong tương lai tụi em sẽ đóng góp cho cái công việc phim ảnh. Cảm ơn. Và bây giờ là kết quả. 3, 2, 1. Xin mời. Đúng là bị hư không ta? Xin mời. Xin chúc mừng đội Ba Khía. Như vậy là số lượng bình chọn của các bạn từ ban giám khảo đã nhiều hơn. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đến với số lượng bình chọn của tất cả các bạn khán giả. Xin mời. Ê, hồi hộp nha. Yeah. Bà Nguyệt, các bạn là người chiến thắng. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn mọi người. Chúc mừng các bạn đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng 12 triệu đồng. Xin chúc mừng đội Ba Quy. Như vậy là với cú lội ngược dòng, các bạn đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng 12 triệu đồng. Còn đội Ba Khía cũng không kém phần xuất sắc khi mà chúng ta chiến thắng ở cả hai vòng, vòng 1 và vòng 2 và mang về cho mình giá trị tiền thưởng 9 triệu đồng. Cảm ơn các đội chơi ngày hôm nay đã đến với chương trình của chúng ta. Không biết là cảm xúc của các bạn đội chơi như thế nào? Đầu tiên là đội Ba Quy trước nè. Thật ra là Quý đến với cuộc thi này với tư cách đội trưởng, nhưng mà Quý muốn hỗ trợ hai bạn nhiều hơn là cái phần thể hiện mình thật sự. Cho nên là khi mà đưa một cái vai đó cho Quang mà Quang thể hiện được và giành được cái giải thưởng từ khán giả, Quý cũng rất là vui và hạnh phúc với những cái gì mà mình làm trong tối ngày hôm nay. Rất là kịch tính.
Còn đội ba khía. Hôm nay Trinh đã nói ngay từ đầu đây là một cái sân chơi, nhưng mà Trinh biết đây là một cái sân vô cùng nghiêm túc dành cho các bạn thí sinh. Những bạn tới đây là muốn có một cái cơ hội nghề nghiệp cũng như là học hỏi nhiều. Thì ngày hôm nay ba giám khảo đã chỉ cho bản thân Lan Trinh cũng thấy mình cần phải làm cái gì để tiến bộ hơn. Nên Trinh rất là vui và xin cảm ơn mọi người. Cảm ơn ạ. Cảm ơn tất cả các bạn và cũng cảm ơn ban giám khảo đã đến với chương trình chúng ta. Chương trình Thanh Âm Quyền Năng sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại. Tại hạ là Triển Chiêu, ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ, xin bái tạ bao đại dân. Anh ơi, hồi xưa là em coi phim là em mê anh Triển Chiêu lắm. Em luôn ước mơ là em sẽ là bạn gái anh Triển Chiêu đó. Trời ơi. Em lấy danh dự cả cuộc đời em ra để mà đảm bảo với mọi người luôn. Làm ơn đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Cậu có đang nghe tao nói không vậy hả? Trời ơi, bão táp mưa xa. Đón xem tập 6 được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút thứ 6 ngày 25 tháng 6 năm 2021 trên kênh HTV7. Mỹ Ăn Liền Collamen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng.